Chào mừng các bạn đến với kênh của em Startup. Mình là Nhân và hôm nay chủ đề của chúng ta sẽ là Synology C2. Và dành cho những bạn chưa biết thì Synology C2 là dịch vụ lưu trữ dữ liệu trên cloud. Và chúng ta có thể lưu trữ rất nhiều thứ trên đó, ví dụ như là những cái file dữ liệu cá nhân cũng như là dữ liệu doanh nghiệp của chúng ta, hoặc là chúng ta có thể quản trị password của chúng ta ở trên đó, hoặc là thậm chí những cái camera giám sát an ninh về trên doanh nghiệp chúng ta cũng có thể lưu trữ ghi hình ở trên điện toán đám mây này luôn. Và đó chỉ là sơ bộ những thứ mà chúng ta có thể lưu trữ với dịch vụ Synology C2. Em Startup tự hào là đối tác chiến lược của Synology và cũng như là nhà phân phối chính hãng dịch vụ Synology C2 tại thị trường Việt Nam. Và hôm nay Nhân sẽ nói sâu hơn về Synology C2 Backup dành cho cá nhân. Và cùng bắt đầu thôi nào. Vậy thì Synology C2 Backup là gì? Các bạn có thể hiểu nôm na như là một cái nơi mà chúng ta có thể sao lưu toàn bộ dữ liệu cá nhân của chúng ta lên điện toán đám mây của Synology. Và khi có sự cố xảy ra, chúng ta chỉ cần khôi phục dữ liệu từ nơi này về máy tính của chúng ta hoặc là lên điện thoại của chúng ta là xong, dữ liệu của chúng ta an toàn. Và Nhân sẽ đi vào hai cái tính năng chính của Synology C2 Backup, đó chính là sao lưu dữ liệu và khôi phục dữ liệu. Chúng ta hãy đi vào tính năng đầu tiên, đó chính là sao lưu dữ liệu nhé. Dữ liệu trên toàn bộ thiết bị của bạn sẽ được sao lưu lên máy chủ đám mây của Synology. Và chúng ta có thể sao lưu những dữ liệu mà hàng ngày mà chúng ta sử dụng, như là những cái file hoặc là folder chứa tài liệu, hình ảnh, video hoặc là âm thanh. Và điểm mình rất là thích cũng như là một cái tính năng tạo nên sự khác biệt của Synology C2 Backup, đó chính là tính năng giúp bạn sao lưu toàn bộ máy tính của bạn, từ những tùy chỉnh trên hệ điều hành cho đến những ứng dụng được cài đặt trên máy tính của bạn đều được sao lưu lên Synology C2 Backup. Và nhờ cái tính năng này mà khi mà mình sử dụng hai cái thiết bị khác nhau, mình có thể sao lưu chiếc máy tính A và khi mà mình đổi sang thiết bị mới, mình có thể khôi phục toàn bộ những cái tùy chỉnh trên hệ điều hành của mình cũng như là những cái ứng dụng được cài đặt trên đó lên thiết bị thứ hai, và mình không phải tốn thời gian mà cài đặt lại như một chiếc máy tính ban đầu. Tính năng thứ hai mà mình cũng rất là thích đó chính là bạn có thể sao lưu dữ liệu trên những thiết bị ngoại vi như là USB hoặc là thẻ nhớ một cách tự động, miễn là bạn cắm những thiết bị này vào máy tính của bạn và bật chế độ sao lưu từ những thiết bị này. Và đối với những người dùng Microsoft 365 thì dữ liệu của chúng ta, ví dụ như là Word, Excel, PowerPoint, thì những cái file này sẽ được sao lưu và đồng bộ với OneDrive. Microsoft cũng khuyến nghị chúng ta có một cái biện pháp nào đó để mà backup dữ liệu, thì Synology C2 Backup cũng cung cấp cho bạn một cái tính năng mà giúp các bạn có thể sao lưu toàn bộ dữ liệu trên bộ Microsoft 365. Về cái lập lịch backup thì cũng rất là linh hoạt. Toàn bộ quá trình của bạn không phải lúc nào nó cũng diễn ra liên tục, mà các bạn có thể cài đặt lập lịch backup tùy chỉnh cho nó. Ví dụ như là khi mà mình về vào buổi tối, mình đặt chiếc máy tính lên bàn thì khoảng 8 giờ chẳng hạn, thì nó sẽ tự động sao lưu toàn bộ dữ liệu của mình. Cơ chế sao lưu cũng rất là thông minh và mình thích ở đây đó chính là nó chỉ sao lưu những cái thay đổi trong ngày hôm đó của mình thôi. Trong ngày hôm đó mình edit 2 file Word thì 2 file Word này sẽ được sao lưu lên máy chủ C2 Backup, và khi mà mình tra cứu lại thì những cái thay đổi sẽ được sắp xếp theo lịch là thời gian, và mình có thể xem được là ngày đầu tiên trong tháng chẳng hạn thì mình đã chỉnh sửa những cái file nào, và nếu là những cái file đã gặp sự cố và mình có thể kiểm tra lại và backup dữ liệu từ cái file đó sang máy tính của mình một cách rất là dễ dàng. Và đối với những tác vụ tự động như vậy, Synology C2 Backup sẽ thông báo cho bạn thông qua ứng dụng email. Nhờ vào ứng dụng này bạn có thể kiểm soát được là Synology C2 Backup đã hoàn thành tác vụ nào. Nếu bạn đang lo lắng về cơ chế bảo mật dữ liệu thì trước khi dữ liệu của bạn rời khỏi chiếc máy tính của bạn thì nó sẽ được mã hóa với chuẩn là AES 256. Và sau khi mã hóa dữ liệu và được backup lên máy chủ của Synology C2 thì Synology C2 sẽ cung cấp cho bạn một private key, và Synology C2 đảm bảo với bạn rằng chỉ có bạn mới được quyền mở cũng như là truy cập vào những cái dữ liệu cá nhân của bạn. Thì private key này sẽ là chìa khóa, và chỉ có chìa khóa đó thôi mới có thể mở khóa cũng như là giải mã dữ liệu của bạn
được backup trên máy chủ của Synology C2. Đó là sơ bộ những cái tính năng của C2 Backup cung cấp cho bạn, và nếu bạn muốn tìm hiểu thêm thì có thể liên hệ ngay đến đội ngũ của Emstarcorp. Và hy vọng những chia sẻ trên hữu ích với bạn, và đừng quên like và follow kênh của Emstarcorp để nhận được những thông tin cũng như là những mẹo hay về lưu trữ dữ liệu dành cho cá nhân.